Xin kính chào quý vị, tôi là Lâm Kim Thu, điều học viên của chương trình tin y học Medical News. Kính thưa quý vị, trong bản tin y học hôm nay, chúng tôi xin nói đến một triệu chứng, đó là chứng táo bón. Theo tài liệu của Viện Y tế Quốc gia, chứng táo bón là một trong những lo âu về đường tiêu hóa phổ biến nhất tại Hoa Kỳ. Chứng táo bón ảnh hưởng đến hầu như tất cả mọi người, lúc này hay lúc khác. Hơn 4 triệu người Mỹ bị táo bón thường xuyên và khoảng 725 triệu Mỹ Kim được chi tiêu vào các sản phẩm thuốc nhuận trường mỗi năm ở Mỹ. Những người táo bón thường xuyên nhất là phụ nữ và người lớn tuổi từ 65 tuổi trở lên. Một lần nữa có mặt hôm nay với chúng tôi là bác sĩ Trần Văn Sáng. Ông hiện hành nghề nội khoa tại thành phố Falls Church, tiểu bang Virginia. Ông sẽ trình bày cho chúng ta biết về chứng táo bón cùng những tin tức mới nhất liên hệ đến chứng này. Xin hân hạnh giới thiệu bác sĩ Trần Văn Sáng đến với quý vị khán giả. Dạ, xin kính chào các quý thính giả khắp mọi nơi. Lần nữa xin chào cô Thu. Dạ, xin kính chào bác sĩ. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một trong những triệu chứng của đường tiêu hóa là chứng táo bón. Trước hết xin bác sĩ cho biết táo bón là gì và khi nào thì được gọi là bị táo bón. Thực sự thì tôi nghĩ là mỗi người trong chúng ta thì cũng có một lần chúng ta sẽ kinh nghiệm được cái chứng bón là gì. Thì cái bón có nghĩa là một cái cảm giác hết sức là chủ quan của người đó. Họ có thể diễn tả thí dụ như là họ không có cảm thấy là họ đi cầu bình thường nữa, hay là họ đi ít hơn bình thường. Thí dụ một người nếu mà họ đi mỗi ngày thì cứ cách 2-3 ngày họ mới đi lần thì họ cảm thấy nó là bất thường. Có những người phải đi tuần lễ 2 lần thì đối với họ thì một tuần lễ đi 1 lần 2 lần nó trở nên bất thường. Và khi mà họ đi cầu thì không cảm giác là họ đi hoàn toàn hết được tất cả những cái phân ra ngoài, hay là họ cảm thấy khó đi, phải cố gắng đi đưa phân ra ngoài. Còn đối với trường hợp người già thì hoàn toàn đôi khi họ không có đi được nữa hết, thì đôi khi phải cần nhờ tới thầy thuốc hay dùng những phương cách là họ bơm vào những thuốc vào trong hậu môn để mà đi cầu được. Thì đó là tất cả những cái gì mà người bệnh nhân có thể diễn tả được. Nhưng bây giờ về viện y học thì người ta phải có những cái tiêu chuẩn để xác định người đó thực sự có bị bón hay không, hay là chỉ là tạm thời thôi. Thì cái tiêu chuẩn của một người bị bón đó thì dựa theo tiêu chuẩn của Rome số 3, tức là một những hội nghị chuyên đề về những bệnh bón ở tại La Mã. Thì những cái hội nghị đó họ với những cái người chuyên viên ở khắp nơi trên thế giới họ đổ về đó để họ cùng nhau xác định được khi nào mình gọi người đó bị cái chứng bón. Thì đối với họ thì phải có những yếu tố sau đây. Nhất là đi cầu phải cố gắng, phải rặn trên 25% các trường hợp. Có cái phân cứng lúc nào cũng trên 25% các trường hợp. Và đi ít hơn 3 lần trong tuần lễ. Và tình trạng đó nó phải kéo dài trên 3 tháng. Thì khi đó thì về phương diện y học thì người ta gọi là người đó bị chứng bón. Thì đó là những cái điều mà chúng ta thấy nó có những cái tiêu chuẩn khác biệt giữa của bệnh nhân và của thầy thuốc. Dạ thưa bác sĩ, trước khi chúng ta nói sâu vào triệu chứng của chứng táo bón, trước hết xin bác sĩ cho biết cái sinh lý của ruột già. Sinh lý ruột già là cái điều mà hết sức rất là đặc biệt. Tại vì trong cơ thể chúng ta thì thực sự thì cái gì nó cũng đặc biệt hết. Tại vì nó đã được tạo ra như vậy để có những cái chức năng hết sức là đặc biệt. Thì cái ruột già là cái bộ phận cuối cùng của đường tiêu hóa. Chúng ta nhớ là chúng ta sẽ có thực quản, có cái bao tử, rồi tới ruột non và sau đến ruột già, rồi tới trực tràng, tới phần gần cuối và tới hậu môn. Thì quý vị nhìn thấy trên hình ảnh quý vị sẽ thấy là cái ruột già nó dài lắm, khoảng 1,5 mét. Thì nó sẽ nằm từ phía bên phải và nó đi lên thẳng lên phía trên, nó dắt ngang qua cái bụng và đi qua phía bên trái, bắt đầu đổ xuống đi tới chỗ trực tràng và đi ra ngoài. Thì đó là cái hình thể của cái ruột già. Thì cái nhiệm vụ của ruột già là cái gì? Ruột già sẽ nhận tất cả những cái chất lỏng mà cơ thể mình ăn vào ở dưới cái dạng những cái chất dinh dưỡng, và khi nó đi qua tất cả những cái đường ruột như vậy đó thì tất cả những chất dinh dưỡng sẽ được hấp thụ từ chất béo, chất đường, chất protein, và sau cùng khi đến ruột già thì nó là một cái chất lỏng có nhiều cái chất bã trong đó chưa có tiêu thụ hết, vẫn còn sót lại một số mà cơ thể nó không có tiêu thụ được. Thì cái ruột già nó sẽ làm cái nhiệm vụ gì? Thứ nhất, ruột già sẽ biến cái chất lỏng đó thành một cái chất đặc gọi là phân. Thì cái chất lỏng đó thì chúng ta gọi là chất bã, tiếng Anh gọi là feces. Nhưng mà khi nó biến thành những cái lọn phân đó thì người ta gọi là stool, tức là một cái phân mà cái thường chúng ta đẩy đi ra ngoài. Nhiệm vụ của cái ruột nữa là nó co bóp, nó co thắt để nó đẩy từ từ những cái chất đó. Thì cái thời gian để cho một cái
thực phẩm mà đi xuống thì thành phân trung bình là phải từ 24 tới 36 tiếng đồng hồ. Thế ra mỗi lần khi chúng ta đi cầu đó thì khi chúng ta ăn vào đó, thì cái ruột nó bắt đầu nó chuyển động và nó sẽ đẩy những cái phần mà trước đó, tức là 24 36 đồng hồ trước, đi ra ngoài để bắt đầu nó nhận cái mới. Thì đó là cái chu kỳ mà sinh lý bình thường. Trong ruột già có một điều hết sức là đặc biệt, đó là một cái nơi mà có rất nhiều cái con vi trùng trong đó. Nhưng mà con vi trùng này thì được gọi là những con vi trùng tốt cho cơ thể, chúng ta gọi là normal flora hay là gut flora, đó là tiếng Anh. Là vì nó nhiệm vụ nó bảo vệ và nó biến dưỡng tất cả những chất còn lại trong cái ruột để mà biến thành những sản phẩm cuối cùng là phân. Nó sẽ làm gì? Thứ nhất, nó sẽ giúp phân giải những cái chất còn sót lại, kể cả những cái chất đường trong đó. Thì những cái đường mà khó tiêu, ví dụ như là lactose hay là những cái chất mà bột, thường nếu mà một người không có những cái men, không có đủ vi trùng trong ruột để tiêu, để mà làm phân giải những cái chất lactulose á, thì nó sẽ gây ra nhiều cái chất ga trong ruột và người đó sẽ đánh giấm rất là nhiều. Thì đó những cái trường hợp mà xảy ra trong người mà ăn đậu phụng hay những hạt đậu mà họ thường xuyên họ đánh hơi, tại vì trong cái ruột những con vi trùng đó nó không có đủ sức để mà tiêu giải tất cả những cái chất đường mà phức tạp đó. Cái số 2 nữa, vì sau này người ta tìm thấy là những con vi trùng nó không phải nó cùng giống loại với nhau. Những con vi trùng này nó có thể phân biệt được, có khi nó thể giúp hấp thụ nhiều cái chất béo vào để dành cho những người thường có mập phì đó. Thì cái số vi trùng ở trong cái ruột nó cũng khác hơn là những con người mà bị gầy ốm. Những người gầy ốm thì những con vi trùng nó không có giúp hấp thụ được thêm và nó cứ đẩy ra ngoài, thành ra người đó nó gầy ốm tại vì họ hấp thụ được hết những cái chất dinh dưỡng. Cái số 3 nữa, ruột nó lại giúp cái vi trùng này là giúp cho cái cơ thể hấp thụ được chất rất là quan trọng là vitamin K và chất biotin, đó là một cái chất mà hãy giúp cho vấn đề mà tóc để mà nó không có bị rụng nhiều. Và quý vị nhớ là những cái con vi trùng này nó sẽ trở nên quan trọng. Thì bình thường nếu mà trong ruột đó thì nó sẽ là cái người bạn thân thiết để giúp cơ thể. Nhưng một khi nó thoát ra ngoài, ví dụ do một vết thương hay một cái thủng ruột do một chấn thương của cái bụng, khi con vi trùng này bao di chuyển ra ngoài thì nó có 50 loại khác nhau. Và khi đó nó sẽ phát triển và thường nó làm bệnh nhân bị nhiễm trùng rất là nặng. Và đa số cái trường hợp thường chết vì nhiễm trùng do chính những con vi trùng trong ruột. Trước đây nó là những cái thành phần rất là tốt cho cơ thể, nhưng một khi nó trở thành độc rồi thì nó sẽ có thể gây đến cái tính mạng của cái người bệnh nhân đó. Thì thực sự đây là một cái điều rất là phức tạp, và cho tới giờ này thì người ta mới hiểu được toàn vẹn tất cả những cái chức năng mà của một cái ruột mà đôi khi chúng ta cũng không có để ý được. Thì chúng ta cảm thấy bình thường, nó là công việc bình thường, nó không có gì, nhưng mà thực sự nó là một cái cấu trúc rất là đặc biệt, nó được tạo ra để mà giúp cho một cái nhiệm vụ cuối cùng trong cái đề tiêu hóa. Dạ, thưa bác sĩ, như vậy là những cái nguyên nhân nào thường gây ra chứng táo bón này? Nhưng nguyên nhân chứng táo bón thì chúng ta có rất là nhiều. Ví dụ như là đối với người Á Đông chúng ta rất là đơn giản. Khi chúng ta bị bón thì ông bà mình vẫn nói tại vì nóng, tức là ăn đồ nóng hay là trong người nó bị quả hay bị nhiệt, bị nóng thì nó bón. Nhưng mà thực sự nó cũng có cái lý của nó. Tại vì có những cái thực phẩm nó có thể gây ra bón. Thí dụ ớt, gừng, tỏi, nhân dân, đó là những cái thực phẩm có thể gây ra bón. Thì chúng phải chấp nhận cái điều đó. Nhưng mà cái nguyên nhân chính thực sự đó là tại vì người đó không uống đủ nước và không có ăn nhiều rau cải. Tại sao phải cần như vậy? Tại vì cái nước để làm phân nó mềm đi. Và những cái rau cải là những cái fiber, những cái sợi đó, nó có khả năng hấp thụ nước và nó 20 lần hơn của những cái sợi bình thường. Và khi người nào mà ăn những cái chất fiber nhiều đó thì họ ít khi nào bị bón lắm. Thì đó là cái yếu tố mà chúng ta cần phải nhớ và rất là quan trọng để mà nhớ. Số 3 nữa là không có vận động. Một người không vận động thì cái ruột nó cũng sẽ ù lì giống như cái người đó thôi. Tức là nó không muốn làm việc và nó rất là chậm trong vấn đề mà tiêu hóa. Và cái điều quan trọng nhất quý khán giả phải nhớ đó là những cái thuốc chúng ta uống, nó là cái nguyên nhân rất là thường thấy để mà gây ra bón. Và bên cạnh đó thì có những cái bệnh của người bệnh, tức là ngoài yếu tố bên ngoài, yếu tố của những cái thuốc thì bây giờ có sự giảm hoạt động của những cái chức năng trong cơ thể, đặc biệt đó là những cái tuyến giáp trạng, tức là hypothyroidism. Hoặc là những người bị buồn chán, họ bị tinh thần nó giảm thiểu, họ không rất là lười biếng, họ không có vận động, họ ăn, họ nằm nhân dân thì cũng bị bón. Và sau cùng cái mà quan trọng nhất phải nhớ là
phải nhớ lúc nào ở những người lớn tuổi phải nhớ đến cái nguyên nhân là ung thư ruột. Dạ, bác sĩ vừa nói những cái loại thuốc cũng có thể sinh ra chứng táo bón. Xin bác sĩ cho biết những cái loại thuốc đó nào. Đó là cái điều quan trọng nhất mà tôi muốn gửi đến cả quý thính giả là cái thuốc là hết sức là quan trọng. Tại vì hiện nay khi chúng ta lớn tuổi rồi thì chúng ta thường sử dụng rất nhiều loại thuốc khác nhau. Thì ngay cả những cái thuốc bên ngoài mà thuốc để mà giúp giảm cơn đau bao tử đó, những cái thuốc để mà hạ những cái chất axit xuống đó, giống như có chất calcium hay là chất aluminium thì nó cũng làm cho bón. Những cái thuốc cao máu cũng có thể làm cho chúng ta bón. Thì ví dụ như những thuốc mà amlodipine, những cái thuốc mà có những cái chất calcium channel blocker giống như là carism hay là nifedipine đều có khả năng làm bón. Những cái thuốc chữa bệnh thần kinh, những loại thuốc giống như là chống trầm cảm, antidepressant cũng có thể có rất nhiều trường hợp làm bón. Những cái thuốc mà chữa những cái bệnh về bọng đái, co thắt nhiều cũng làm bón. Những cái thuốc mà chống đau nhức là thường xuyên nhất. Mỗi khi mà chúng ta sử dụng những cái thuốc mà đau nhức thì chú ý cái phản ứng phụ của nó lúc nào cũng là bón và ói mửa. Trong hợp mà dùng sử dụng thuốc ho thì cái chất codeine đó, thì lúc nào cũng phải nhớ là phản ứng phụ của nó nếu chúng ta sử dụng lâu ngày sẽ gây ra bón. Và đặc biệt là trường hợp sử dụng lạm dụng thuốc sổ hay là những cái thuốc nhuận trường thì khi chúng ta sử dụng nó thì chúng ta đi cầu được, nhưng mà ngừng lại thì là bị bón. Thì lại có một cái phản ứng ngược lại, tức là sự lạm dụng của thuốc sổ để đưa đến tình trạng bón. Thì đó là những cái mà thông thường nhất hiện nay chúng ta thấy nó xảy ra, đó là những cái nguyên nhân để mà đưa đến cái tình trạng mà cái chứng bón. Dạ, xin bác sĩ cho biết cái nguyên nhân sinh lý học gây bón từ trong cơ thể của chúng ta. Thì nãy giờ chúng ta nói những cái yếu tố bên ngoài, những cái yếu tố do thuốc, những yếu tố do những cái bệnh trong cơ thể. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ nói tới cái cấu trúc của cái ruột. Thì cái ruột nó là một cái bộ phận hết sức là phức tạp, và khi nó làm việc đúng đó, thì chúng ta sẽ đi điều hòa. Nhưng mà nếu làm việc chậm trễ đó thì nó sẽ làm cho bón. Một khi nó phản ứng, nó đi nhanh đó thì nó lại làm cho người đó đi cầu và đi rất là nhiều lần. Có nhiều người họ đi một ngày 2-3 lần, nhưng mà có nhiều người thì 2-3 ngày họ mới đi một lần. Tại sao như vậy? Tại vì nó tùy theo cái mức độ hoạt động của cái ruột. Giống như con người chúng ta, có người nhanh, có người chậm, có người muốn làm mọi việc trong rất là nhanh. Thì cái cơ chế đó gọi là slow transit constipation. Slow là chậm, transit tức là sự di chuyển của cái ruột. Và trường hợp số 2 nữa là trường hợp xáo trộn cơ chế điều hòa ruột. Chúng ta phải nhớ là cái ruột đó là có bộ phận tự động của nó. Tức là dù muốn dù không thì nó vẫn làm việc. Nhưng mà cái ruột nó không có điều hòa trọng là nó được điều khiển bởi cái não nữa. Mỗi khi mà cái ruột nó đầy và nó báo động cho cái não thì cái não nó lại cho những tín hiệu để bắt người đó đi tới nhà cầu và ngồi xuống và đi cầu. Thì ra cái ruột đó sẽ được điều hòa bởi hai cái hệ thống. Một hệ thống tự động, hệ thống điều khiển với con người. Chính vì cái sự xáo trộn đó, nếu mà cái sự xáo trộn nó hai cái hoạt động đó nó không điều hòa với nhau thì người bệnh bị bón. Thì đó là trường hợp số 2. Số 3 nữa là cái ruột nó được điều khiển bởi hệ thống thần kinh trung ương. Bởi vậy những cái người bệnh nào mà bị xáo trộn, bị stress, bị lo âu nhiều, lúc nào cũng lo buồn thì bị một cái hội chứng gọi là irritable bowel syndrome. Tức là hội chứng cái ruột nó bị kích thích. Thật ra người đó thì khi thì than bón, nhưng mà vài ngày hôm sau thì họ nói là đi cầu. Thì cứ trao đổi như vậy thì đó là những cái bệnh hết sức là khó chữa, tại vì nó liên hệ đến sự xáo trộn hệ thống thần kinh trung ương, ảnh hưởng đến cái sự điều khiển của những cái hệ thống ruột phía dưới này. Thì đó là cái trường hợp mà cũng cần để ý đến để đương đầu với những cái trường hợp mà bón mà rất là khó chữa. Thưa bác sĩ, xin bác sĩ cho biết như vậy thì khi nào cái người bệnh cần phải đi đến bác sĩ để được khám cho cái chứng bón này? Cái điều quan trọng mà khi mà chúng ta bị bón đó, thì đừng có khi thường nó. Và đặc biệt là nên đi khám khi nào thấy có máu trong phân. Hoặc là khi dùng thuốc sổ lâu ngày quá mà vẫn không có hiệu quả. Dù là thử tất cả mọi thứ từ là dược thảo cho tới những cái bài thuốc dân gian, từ những cái loại đu đủ dân dân mà vẫn không có giải quyết được thì nên đi khám. Và đặc biệt là khi mà bị bón mà xen kẽ với tiêu chảy, đó là cái điều bất thường, phải cần đi khám. Và hoặc là đi cầu mà đi kèm với đau bụng, hay là những cái phân nó dài và nó nhỏ, chứ nghĩa là cái đường ruột nó hẹp, thì nên khám. Thì đó là dấu hiệu có thể liên hệ tới ung thư. Và đặc biệt bón mà bị mất ký thì đó là cái dấu hiệu liên hệ đến ung thư. Thì đó những cái trường hợp mà cái người mà bệnh nhân cần được kiểm soát lại để xem thử cái nguyên nhân bón của mình nó nằm ở đâu.
Dạ, xin bác sĩ cho biết các phương pháp sử dụng để chẩn đoán cái chứng táo bón này. Chẩn đoán thì những người thầy thuốc khi mà nghe những người bệnh nhân ta trình bày như vậy đó, thì chuyện đầu tiên sẽ hỏi là bao lâu, thời gian họ lâu hay chậm, nó quan trọng. Cái số 2 là cái người bệnh phải diễn tả được cái hình dạng của cái phân. Thì người bệnh thường đa số họ để ý được, họ có thể nhìn thấy cái phân họ dài, họ nhỏ, họ rất là bé tí, tròn giống như là cái phân của con dê, hay là họ có những cái phân mà nó rã rời ra, hay là những cái phân nó vừa lỏng vừa đặc, hay là toàn là những cái chất bã mà họ cảm thấy là cái màu sắc nó khác nhau, có khi thì đen, khi thì vàng, khi thì sậm vân vân. Thì cái màu sắc, hình dạng đó cũng giúp người thầy thuốc hướng về những cái nguyên nhân mà hiện tại nó đang nằm ra trong cái ruột. Và cái quan trọng nhất là phải để ý có máu ở trong cái phân hay không. Thì khi có máu có liên hệ đến 2 phần, một là nhiễm trùng, 2 là ung thư. Và cái người thầy thuốc cũng sẽ hỏi thêm những cái gì thuốc, cà phê, rượu nhân dân, hoặc là những cái bệnh liên hệ tới cái giải phẫu của đường ruột. Và có những phương pháp gì mới hơn không bác sĩ? Phương pháp mới thì cũng có, nhưng mà phương pháp cổ điển nhất vẫn là thử phân, tìm máu, tìm thử máu để tìm cái dấu hiệu mất máu hay không, chụp hình. Chụp hình thì chúng ta có chụp hình ruột, tức là bioenema, tức là chích những chất cản quang trong ruột để mà cho cái ruột nó hiện hình lên, và sau đó để tìm thấy những cái nơi nào nó bị nghẹt hay là nó có sự bất thường. Và sau cùng là phương pháp mà cuối cùng nhất được sử dụng đó là nội soi ruột, tức là colonoscopy. Thì đó là những phương pháp cổ điển. Bây giờ những phương pháp mới thì sao? Với những phương pháp hiện nay thì người ta có thể đo lường được cái mức độ làm việc của cái ruột. Như nãy chúng ta nói nó làm chậm hay là nhanh thì gọi là chronic transit study, tức là họ sử dụng những cái chất mà cản quang, có thể ở dạng của viên thuốc uống vào, và tiếp tục họ theo dõi viên thuốc đó trong cái thời gian từ 12, 24, 36, 48 giờ để xem thử cuối cùng thì cái viên thuốc nó đến hormone mất bao nhiêu thời gian. Cái số 2 nữa, họ sử dụng chất cản quang hay là chất đồng vị phóng xạ chích vào cơ thể để nó đến ruột, và sau đó dùng những cái camera để mà nhận những cái tín hiệu của nó, thì để có thể biết được là cái ruột đó nó làm việc ở mức độ nào. Cái quan trọng thứ 2 nữa, đó dành cho những trường hợp mà bệnh rất là khó, tức là người bệnh hoàn toàn không có đi cầu được nữa, và lúc nào cũng phải nhờ sự trợ giúp bằng tay hay là những loại thuốc bơm thẳng vào hậu môn để làm phân nó loãng. Thì trong trường hợp đó người ta phải đo cái áp suất của cái vùng bụng. Thì muốn đi cầu được thì cái áp suất mà tạo ra trong cái ruột nó phải mạnh, và cái ruột nó phải bóp mạnh để mà nó đẩy phân ra ngoài. Nếu người bệnh cái áp suất nó quá thấp và cái sức đẩy của cái ruột nó không có đủ mạnh thì người bệnh cũng sẽ không đi cầu được. Đó là chỉ trường hợp của những người rất là già, họ hay nằm trong cái giường bệnh và không có di chuyển được nhân dân. Thì phương pháp đó gọi là anorectal manometry. Ano là cái hậu môn, rectal là trực tràng, manometry là đo cái áp suất trong đó, thì quý vị có thể nhìn thấy trên hình ảnh. Và sau cùng thì balloon expulsion test, tức là nếu mà thực sự người bệnh không có thể rặn được nữa đó, thì người ta sẽ để vào trong một cái cầu nhỏ trong đó và xem thử cho người bệnh, họ cố gắng gắng sức cho tới tối đa, thực sự cái khả năng họ có thể đẩy phân ra được như thế nào. Nếu không có đẩy được có nghĩa là họ không có đủ khả năng để mà có thể có đi cầu bình thường. Thưa bác sĩ, trong trường hợp một người bị chứng táo bón rất là lâu mà không được chữa trị đúng lúc thì những cái hậu quả nghiêm trọng của nó như thế nào thưa bác sĩ? Hậu quả nó rất là trầm trọng, tại vì nó có nhiều biến chứng khác nhau. Quý vị sẽ thấy là người bệnh thường hay đau bụng bất thường, và đôi khi có trường hợp mà sẽ nghẹt tắc ruột già do cái phân nó quá cứng. Và khi cái phân nó quá cứng thì nó nằm nghẹt ở đó và người bệnh sẽ không có đi ra ngoài được nữa. Thì gọi là fecal impaction. Impaction tức là nó đóng cứng lại, dễ gây ra nhiễm trùng ruột ở những người bị bón lâu ngày. Và cái sự bón đó nó cũng sẽ đưa đến trường hợp bị trĩ, tại vì người bệnh sẽ cố gắng rặn ra ngoài rất là nhiều và tăng những áp suất trong những mạch máu ở vùng hậu môn gây ra trĩ, hay là đôi khi nó làm rách hậu môn như quý vị thấy trên hình ảnh. Và xa hậu môn nữa, tức là cái ruột không những là bị trĩ mà còn một phần của cái lớp trong của cái ruột cũng bị đẩy ra ngoài mỗi lần họ đi cầu, và thường họ phải đẩy vào trong để mà có thể trở lại cái tình trạng bình thường. Hoặc là cái ruột với những áp suất bên trong để mà đẩy cái phân, nó sẽ tạo ra những áp suất bên trong của cái ruột làm nó nổi ra những cái hốc nhỏ, nó gọi là diverticuli. Tức là quý vị thấy trên hình ảnh, cái ruột bình thường chúng ta giống như là cái ruột xe hơi, xe đạp, và khi chúng ta tạo một cái áp suất bên trong thì có những cái nơi nó yếu nó sẽ phình lên.
thì giống như cái ruột sau bao nhiêu năm mà nó bị chịu đựng với những áp suất như vậy thì nó tạo ra những hốc nhỏ gọi là diverticulosis. Đây là cái bệnh hết sức là quan trọng và đôi khi nó bị nhiễm trùng do trong cái hốc đó. Thưa bác sĩ, có những trường hợp mà người ta bị táo bón lâu năm mà không được chữa trị thì cái hậu quả hay là cái biến chứng của nó nghiêm trọng như thế nào thưa bác sĩ? Chữa trị thì tóm tắt lại chúng ta thấy cái yếu tố quan trọng những cái bón là cần phải có nhiều nước. Thì cái nguyên tắc là chúng ta phải uống nhiều nước. Chúng ta cần phải tập thể dục để cho cái ruột nó không có làm việc quá chậm và nó năng động hơn. Số 3 là chúng ta cần phải ăn tăng nhiều chất rau và chất sợi. Thì đó là yếu tố quan trọng nhất để cơ thể nó có thể tạo được những cái phân ở trong cái ruột và giúp cho cái ruột nó dễ bóp và đẩy ra ngoài. Cuối cùng rồi thì tập đi cầu theo chu kỳ sinh lý bình thường. Chúng ta phải tập thói quen là mỗi ngày tập đi cầu, và nếu cảm thấy trở ngại thì hãy trở lại cái vị trí bình thường của mình, phải thay đổi cái cách sống và cái ăn uống nhân dân. Và đặc biệt là nên giảm cái chất có thể gây ra bón như là cà phê, ớt, hay là chú ý những cái thuốc có thể làm ra bón. Thì tôi nghĩ đó là cái phương cách mà thực sự để thường hay sử dụng để mà chữa trước khi chúng ta dùng thuốc. Về thuốc thì như thế nào? Thuốc thì chúng ta có rất là nhiều thuốc trong dân gian cũng có, bài thuốc gia truyền cũng có, hay là những trái cây cũng có, giống như là đu đủ hay là những cái chất mà thường ông bà mình vẫn sử dụng thường xuyên để mà chữa bệnh bón. Nhưng mà cái điều quan trọng nhất là những cái thuốc đó hiện nay nó rất là nhiều và chúng ta có thể sử dụng dễ dàng lắm. Thứ nhất là những cái thuốc mà làm phân mềm, tức là stool softener, tức là nó có nhiệm vụ hấp thụ lại, giữ chất nước và giữ một ít chất béo ở trong cái ruột để làm cho cái phân nó dễ dàng nó đẩy tới và đi ra ngoài. Còn nếu mà cùng lắm bón thì dùng thuốc sổ thì trên thị trường có rất là nhiều. Đó là những cái thuốc mà nó tạo ra những cái áp suất ở trong cái ruột để đẩy cái phân đi nhanh hơn. Thì chúng ta có những cái chất như là myo magnesium Senna, quý vị có thể tìm thấy ở quầy tất cả những thuốc. Miralax, đó là những cái loại thuốc bột chỉ pha trong nước uống thì chúng ta có thể mua dễ dàng ở thị trường. Hay là những cái loại mà sữa như là lactulose hay là sorbitol, đó là những cái loại thuốc mà rất là nhẹ nhàng, nó lấy từ sữa mà ra để mà giúp cho cái người đi cầu. Còn trong trường hợp mà cái ruột nó quá chậm, nó không có làm việc bình thường đó, thì phải sử dụng những thuốc kích thích. Thì kích thích đó thì có chất Dulcolax. Cần nhớ là Dulcolax là những cái loại thuốc mà không nên sử dụng mà thường xuyên, tại vì nó có thể gây ra hại cho cái ruột, tại vì nó kích thích cái ruột thường xuyên để mà bóp rất là mạnh. Thì Dulcolax có hai dạng là dạng nhét vào hormone và dạng uống. Và sau cùng hết là nếu mà tất cả phương pháp kia nó không có hiệu quả thì người bệnh đôi khi phải sử dụng cái thuốc bóp vào trong hormone, có thể là glycerin hay là fluid enema, quý chị có thể mua ở ngoài thị trường một cách hết sức là dễ dàng. Dạ, như vậy hiện nay trên thị trường có loại thuốc mới không bác sĩ? Thuốc mới tôi sẽ lưu ý với gì, chúng ta có một thuốc mới đang được tung ra thị trường, nó thực sự nó không quá mới, nó đã được tung ra thị trường hiện nay, rất là phổ biến hiện nay. Cái tên của nó là lubiprostone, tên thương mại là Mitiza. Cái nguyên tắc của nó là gì? Nó hoàn toàn khác biệt với những thuốc khác. Nó không có làm mềm phân, nó không có đẩy cái ruột, nó không có tích ruột, nhưng mà nó lại tác động trên một cái yếu tố hết sức là quan trọng trong cái màng trong của cái ruột, gọi là cái chloride, là một cái đường của cái chloride, tức là một cấu trúc của chất muối. Thì cái chloride này khi nó di chuyển trên cái mặt của cái ruột thì nó sẽ lôi kéo những cái nước đi vào trong của cái phía trong của ruột, và khi sự lôi kéo đó, nước đó sẽ giúp cho cái ruột nó không có cái phân, nó không quá khô, và sẽ giúp cho sự dễ dàng để mà cái phân nó được đẩy ra ngoài. Thì đó là cái thuốc mới. Ngoài đó có những thuốc mới để giúp cho những người bị bón do những cái thuốc đau nhức gây ra, nhưng mà thực sự nó chỉ được sử dụng trong cái bệnh viện đó thôi, là LV-Mopan. Thì trên cái thị trường chúng ta không có mua được ngoài, chỉ được sử dụng trong những trường hợp mà phải đối phó, những trường hợp mà khó khăn, người bệnh do những thuốc đau nhức nó gây ra bón thì lúc đó mới sử dụng thuốc đó. Dạ, thưa bác sĩ, ngoài vấn đề ăn uống và dùng thuốc, được biết có một phương pháp mới nó gọi là biofeedback. Xin bác sĩ cho biết biofeedback là phương pháp nào? Biofeedback thực sự đó là một cái phương pháp. Thực ra biofeedback là một cái phương pháp được sử dụng rất nhiều trong y học để mà giúp cho người bệnh nó trở lại cái hoạt động sinh lý bình thường. Có nghĩa là chúng ta sẽ huấn luyện cho người đó những cái nguyên tắc chính của cái bón như thế nào và sẽ tập họ trở lại. Thí dụ như là buổi sáng thì thường cái người bình thường họ sẽ sau khi ăn sáng họ sẽ đi cầu. Thì những người này sẽ được huấn luyện như vậy, tức là mỗi buổi sáng họ sẽ được ăn sáng và sau đó họ được train để mà đi tới, để tập, để mà có cái cố gắng để đi cầu cho khi nào họ sẽ đi được.
và cứ lặp đi lặp lại như vậy thì có những cái feedback, tức là người bệnh sẽ được sự dễ chịu, là sự thoải mái nếu mà họ điều khiển được cái cơ thể của họ. Tức là họ muốn được đi cầu thì lúc đó họ mắc cầu thì họ đi được, chứ không có phải là bị cái sự xáo trộn hoàn toàn, khi thì đi cầu được, khi thì không, khi phải sử dụng thuốc, khi thì không. Nhưng mà feedback là một cái phương cách, một sự để giúp cho người bệnh đi trở lại cái sinh lý bình thường của một cái người bình thường, để mà họ không phải sử dụng những phương pháp khác, không phải sử dụng thuốc thường xuyên, không phải sử dụng thuốc sổ hay là sử dụng phương pháp khác để mà chữa cho cái trường hợp đó. Thì cái tôi cũng cần nhắc các quý thính giả là thực sự cái thuốc sổ là cái thuốc, nó là con dao hai lưỡi, chúng ta chỉ cần nó sử dụng, nhưng mà sử dụng nó quá nhiều thì sẽ gây rất là nhiều cái hậu quả tai hại cho cái đường ruột của mình. Dạ bác sĩ, một vấn đề nữa là cũng có nhiều người họ cũng có nhiều tài liệu nói là có những người họ khi mà đi cầu thì họ đọc sách, đọc báo. Cái đó là một cái thói quen không có tốt cho cái đường ruột, như vậy có đúng hay không bác sĩ? Thực sự thì những người mà sử dụng cái nơi nhà cầu để là nơi đọc sách đọc báo thì thực sự nó cũng có lợi nhưng cũng có hại, là tại vì họ không có tập trung vào trong để mà điều khiển cái cơ thể của họ. Họ đã để cho cái hệ thống tự động để mà cái ruột nó bóp vào trong. Nhưng mà nếu chúng ta chú ý, chúng ta có thể giúp cho người đó bằng cách hít thở để tạo ra tăng cái áp suất trong bụng, thì người đó sẽ đi cầu nó dễ dàng và nó nhanh hơn. Bằng cách hít thở thật sâu, tạo thêm những cái áp suất ở trong bụng, thì khi cái áp suất trong bụng đó cộng với sự co thắt của ruột, nó sẽ đẩy cái phân mình ra ngoài nhanh hơn. Thay vì chúng ta ngồi thư thả thì nó cũng ra, nhưng mà đôi khi nó sẽ lâu hơn, tại vì cái người đó thì đang sử dụng cái hệ thống tự động của cái ruột để tự động nó phải bơm và tự nó đẩy phân ra ngoài. Nó sẽ thành một cái thói quen không có tốt. Thì thật sự nó không phải là thói quen không tốt, nhưng mà nó sẽ chậm đi bằng thời gian để người đó phải đi cầu thì nó chạy quá dài. Thật ra đôi khi những cái trường hợp khẩn cấp, ví dụ họ phải đi du lịch hay là đi tới một cái nơi nào đó họp, thì họ lại sử dụng quá nhiều thời gian đi cho một cái công việc hết sức là đơn giản. Một cái người bình thường có thể giải quyết vấn đề đó trong khoảng 4 đến 5 phút đồng hồ. Dạ, trước khi kết thúc bản tin y học hôm nay, xin bác sĩ cho vài lời khuyên đến với quý vị khán giả về chứng táo bón này. Tôi nghĩ đơn giản nhất là chúng ta phải tập uống nước và tập ăn rau nhiều hơn nữa. Đó là cái điều hết sức là có lợi cho cơ thể mình, dù với dạng nào, dù mình để bón hay không bón. Và thể dục thường xuyên để tăng cái hoạt động của những cái ruột, và tránh lạm dụng thuốc sổ, đó là điều quan trọng nhất. Tất cả những cái thuốc, từ thuốc nhuận trường, thuốc bón, đều chúng ta cố gắng sử dụng ngắn hạn mà thôi. Và trong trường hợp mà sử dụng cái thuốc mà phải kéo dài như vậy, có nghĩa là có những cái gì đó khác và cần phải được khám, và người thầy thuốc sẽ giúp để cho mình tìm được những cái nguyên nhân chính của cái bệnh để mà chữa tận gốc. Dạ, cảm ơn bác sĩ. Đến đây đã hết thời hạn dành cho chương trình tin y học. Cảm ơn bác sĩ đã dành thời giờ cho chúng tôi. Xin cảm ơn các quý khán giả đã theo dõi chương trình của tôi ngày hôm nay. Lần nữa xin cảm ơn cô Thu. Dạ, cảm ơn bác sĩ. Kính thưa quý vị, vừa rồi bác sĩ Trần Văn Sáng đã trình bày cho chúng ta biết về một trong các triệu chứng của đường tiêu hóa là chứng táo bón, cùng những tin tức mới nhất liên hệ đến chứng này. Hy vọng các thông tin do bác sĩ Trần Văn Sáng cung cấp trong bản tin y học hôm nay có thể mang đến thêm cho chúng ta một ít kiến thức về chức năng đường ruột cũng như triệu chứng táo bón, ngõ hầu tránh được những nguy hại cho sức khỏe về sau. Kính thưa quý vị, đến đây đã hết thời hạn dành cho chương trình tin y học. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi buổi phát hình hôm nay. Lâm Kim Thu xin kính chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại trong bản tin y học kỳ tới.